Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại video của mình. Và hôm nay vào buổi chiều tối tại sân bay Tân Sơn Nhất, gió nhẹ và trời thì âm u sắp mưa rồi. Và cùng theo mình khám phá xem vào buổi chiều như thế này thì có những chiếc máy bay nào tới và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất không nhé. Còn bây giờ thì cùng mình đi khám phá thôi nào. Bây giờ thì chúng ta sẽ tới với Airbus A321neo của hãng hàng không Starlux, hãng hàng không đến từ Đài Loan. Hãng hàng không này mới thành lập được khoảng 5 năm gần đây thôi, nhưng mà hãng đã tiến lên đến 5 sao luôn, được chứng nhận của Skytrax, một hiệp hội hàng không rất là uy tín. Và bây giờ chiếc máy bay thực hiện từ sân bay Đào Viên, Đài Loan về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Hôm nay sân bay Tân Sơn Nhất bị ảnh hưởng của bão số 13 nên thấy trời âm u và chắc tối nay mưa sẽ rất là lớn luôn đó mọi người. Và ngay sau khi chiếc Airbus A321neo của Starlux hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì chúng ta quay trở lại với đường băng 25 trái, nơi có một chiếc Boeing 777-300ER của hãng hàng không EVA. Hãng hàng không EVA cũng là một hãng hàng không đến từ Đài Loan, tên đầy đủ là EVA Airways Corporation. Tên tiếng Hán đó là dịch ra tiếng Việt là Trường Vinh Hàng không, là một hãng hàng không quốc tế của Đài Loan. Đây được coi là hãng hàng không tư nhân lớn nhất tại Đài Loan và là một công ty con của tập đoàn vận tải và container Evergreen Group. Đây là một trong những hãng hàng không mà được rất là nhiều người Việt Nam tin tưởng lựa chọn để đi Mỹ đấy. Và trụ sở chính của hãng hàng không này tại sân bay Đào Viên, Đài Loan. Và năm thành lập là năm 1989 với chuyến bay đầu tiên cất cánh năm 1991. Và chiếc máy bay đang phải dừng chờ một chiếc Airbus A321 của Vietnam Airlines về hạ cánh đã. Và mọi người thấy không, thời tiết hôm nay ở sân bay Tân Sơn Nhất giờ mới còn 4 rưỡi thôi nhé, mà trời đã tối như thế này luôn. Và khoảng 5 giờ thì trời đã tối, gần tối hẳn luôn đó mọi người. Bây giờ chiếc Airbus A321 của Vietnam Airlines hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Ngay sau khi chiếc Airbus A321 này hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì đường băng 25 trái, nơi chiếc Boeing 777-300ER của EVA được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và một điều nữa là cái màu sơn này là màu sơn cũ của hãng không EVA nha mọi người. Hãng đã chuyển qua màu sơn mới và nhận diện thương hiệu mới rồi á. Còn đây là màu sơn cũ này, màu sơn rất là hiếm còn lại trong đội bay của hãng. Bây giờ máy bay được lệnh cất cánh. Hiện tại hãng hàng không EVA có 2 chuyến bay một ngày trong ngày tới sân bay Tân Sơn Nhất, một chuyến vào buổi sáng và một chuyến vào buổi trưa, và buổi tối cũng có một chuyến nữa nha mọi người. Và bây giờ thì chúng ta sẽ trở lại bầu trời, nơi đường băng 25 phải đang có một chiếc máy bay Boeing 787 của Vietnam Airlines về hạ cánh. Đặc biệt hơn là hãng hàng không Vietnam Airlines vừa ra mắt cái mùi hương thương hiệu riêng mang tên Nhã, trở thành hãng hàng không đầu tiên tại Việt Nam mang trải nghiệm hương thơm độc quyền lên máy bay và phòng khách bông sen vàng, đánh dấu bước tiến mới trong hành trình nâng tầm trải nghiệm 5 sao. Và lấy cảm hứng từ hoa sen biểu tượng của sự thanh tao của Việt Nam, Vietnam Airlines đã hợp tác cùng các nghệ sĩ mùi hương và đội ngũ chuyên gia người Việt để tạo ra một mùi hương đặc trưng được chắt lọc từ những nguyên liệu thuần Việt mang hơi thở của nhiều vùng đất như sen Tam Cốc này, cốm Làng Vòng này, trà Mạn Thái Nguyên này, bưởi Thanh Trà này, hoặc là bưởi Đoan Hùng và quýt Lai Vùng. Đây là một trong những cái điều khá là thú vị nha mọi người, không phải hãng không nào cũng có cái mùi hương riêng như thế này đâu. Và hiện tại thì trên các chuyến bay Vietnam Airlines thì hình như cũng đã có mùi hương này rồi. Và mọi người đi Vietnam Airlines mà có trải nghiệm về mùi hương này, có gì có thể để lại bình luận cho mình biết với nha. Mình hy vọng là sẽ nhận được phản hồi của mọi người. Còn quay trở lại với nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay, chiếc Boeing 787 đang bước vào hạ cánh ở đây.
Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc Boeing 787 của Vietnam Airlines. Điều kiện thời tiết tại sân bay Tân Sơn Nhất đang bị ảnh hưởng bão số 13 mọi người, nên là gió cũng nhẹ thôi, nhưng mà điều kiện thời tiết là luôn luôn có mưa nhỏ tại sân, và đặc biệt hơn là trời tối rất là nhanh luôn, mây mù giăng lối luôn mà mọi người. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với đường băng 25 trái, nơi những chiếc máy bay khác cũng đang chuẩn bị cất cánh. Bây giờ thì chúng ta tới với một chiếc máy bay khác, chiếc máy bay Airbus A321 của Vietnam Airlines. Chiếc máy bay mang màu sơn của Liên minh hàng không SkyTeam, liên minh hàng không mà Việt Nam đang tham dự, và Liên minh hàng không SkyTeam, Liên minh hàng không OneWorld và Liên minh Star Alliance là 3 liên minh hàng không lớn trên thế giới. Và Vietnam Airlines là tham dự liên minh hàng không này là Liên minh hàng không SkyTeam, và cũng là hãng hàng không duy nhất của Việt Nam tham dự một cái liên minh hàng không nào đấy. Và bây giờ thì chiếc Airbus A321 được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và sau khi chiếc máy bay tiến lên đường băng 25 trái sẽ phải dừng chờ một chiếc máy bay khác về hạ cánh. Và đây là chiếc Airbus A321 có màu sơn của Liên minh hàng không SkyTeam. Và Vietnam Airlines còn có một chiếc Airbus A350-900 nữa cũng có màu sơn như thế này. Và chiếc máy bay này thì đang đỗ ở sân rồi, và tối nó mới bay cơ thì mình không kịp quay. Khi nào mình sẽ có quay lại cho mọi người nhé. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với đường băng 25 phải, nơi một chiếc máy bay khác cũng đang bước vào hạ cánh. Chúng ta đang tới với chiếc Airbus A350-900 của China Airlines. Chiếc máy bay thực hiện từ sân bay Đào Viên, Đài Loan về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và điều khá thú vị là China Airlines và Vietnam Airlines là cùng chung liên minh hàng không SkyTeam nha mọi người. Và bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng phá hạ cánh của Airbus A350-900 của China Airlines xuống đường băng 25 phải. Ngay sau khi chiếc Airbus A350-900 hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì đường băng 25 trái, chiếc Airbus A321 với màu sơn của Liên minh hàng không SkyTeam đã được lệnh khởi hành. Và ở sân bay Tân Sơn Nhất cũng vậy, thì chúng ta sẽ thấy được tuần tự luân phiên, một chiếc cất, một chiếc hạ luôn đó mọi người. Còn bây giờ máy bay cất cánh nào. Ngay sau khi chiếc Airbus A321 của màu sơn của Liên minh hàng không SkyTeam của Vietnam Airlines cất cánh thì chúng ta sẽ ngay phía sau đó chúng ta sẽ thấy được một chiếc máy bay Boeing 787 khác của Vietnam Airlines. Chiếc máy bay được lệnh tiến lên đường băng 25 trái, và Boeing 787 là một trong những dòng máy bay vận tải tầm xa chủ lực của Việt Nam bên cạnh Airbus A350-900. Và Vietnam Airlines cũng là một trong những hãng hàng không đầu tiên sử dụng dòng máy bay Boeing 787 Dreamliner mọi người. Và đặc biệt là trong một cái sự kiện Air Show thì một chiếc máy bay Boeing 787 của Vietnam Airlines đã thực hiện một màn bay biểu diễn rất là đẹp, mãn nhãn mọi người luôn. Mọi người có thể lên YouTube tìm lại cái màn bay biểu diễn đấy. Và Vietnam Airlines cũng đang vận hành đội bay Boeing 7879 rất là mạnh, và Boeing 78710 nữa. Và Boeing 7870 Dreamliner là một dòng máy bay có sức chứa lớn nhất hiện tại tại Việt Nam mọi người. Và bây giờ thì chiếc Boeing 787 của Vietnam Airlines đã được lệnh khởi hành rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất.
Điều khá là mình đặc biệt nhé, mà mình thích thú đó là cái cánh cong của dòng máy bay Boeing 787, cũng như là cái động cơ răng cưa của nó. Và trong khoang cabin thôi nhé, với hành khách thì cabin thì rất là đẹp, rất là sáng, và cái ánh đèn bảy sắc cầu vồng nó cũng rất là đẹp luôn. Chưa kể là nếu mà mọi người đã có dịp được tham quan buồng lái của Boeing 787 thì nó được thiết kế rất là đẹp luôn á. Còn quay trở lại đường băng 25 trái, chúng ta đã có Airbus A350-900 của Singapore Airlines. Và Singapore Airlines là một trong những hãng không hàng đầu trên thế giới, đứng thứ nhất và thứ nhì liên tục trong nhiều năm. Singapore Airlines và Qatar Airways là hai hãng hàng không thay nhau đứng hàng đầu trên thế giới luôn mọi người. Và năm vừa qua thì Singapore cũng được nhận rất là nhiều giải thưởng của Skytrax của mọi người. Và hãng hàng không của Singapore này là có rất là nhiều đường bay đi châu Âu, và rất là nhiều đường bay thẳng từ Singapore đi Mỹ cũng được luôn. Và đường bay cũng được xếp vào đường bay xa nhất trên thế giới mọi người. Nhưng mà chiếc máy bay của chúng ta sẽ phải dừng chờ một chiếc máy bay khác đang bước vào hạ cánh đã, trước khi được cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay đang chờ một chiếc máy bay ATR-72-500 của Vasco thực hiện chặng bay từ sân bay Côn Đảo về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Từ ngay sau khi Comac C909 ngừng bay thì còn mỗi ATR-72-500 của Vasco kết nối giữa đất liền và Côn Đảo thôi mọi người. Bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc ATR-72-500 này nhé. Và ATR-72-500 này thì là một đội bay cũng rất là hùng hậu để kết nối thôi nhé. Đi Cà Mau, Rạch Giá này, và có những cái chặng bay rất là đặc biệt như Côn Đảo đi Cần Thơ và ngược lại mọi người. Mọi người có thể tham khảo trên các trang web của Vietnam Airlines nhé. Còn bây giờ Airbus A350-900 của Singapore Airlines đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Changi, Singapore. Ngay sau khi chiếc Airbus A350-900 của Singapore Airlines cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất thì chúng ta sẽ quay trở lại với đường băng 25 trái, nơi chúng ta có một chiếc máy bay Boeing 737 của hãng hàng không China Eastern Airlines, một hãng không đến từ Trung Quốc. Và chiếc máy bay này có tên tiếng Hán gọi là Trung Quốc Đông Phương Hàng không. Đây là một trong 3 hãng hàng không lớn nhất tại Trung Quốc đại lục nha mọi người, cùng với Air China và China Southern Airlines. Có trụ sở chính của hãng hàng không này tại Thượng Hải. Và trung tâm hoạt động chính của hãng thì có hai sân bay, là sân bay Thượng Hải là sân bay Phố Đông Thượng Hải, và sân bay quốc tế Hồng Kiều Thượng Hải là hai sân bay là cái gọi là căn cứ chính của hãng hàng không này. Và hãng hàng không này là thành viên của liên minh hàng không SkyTeam, rất là đặc biệt đúng không mọi người. Và hãng hàng không này thuộc liên minh hàng không SkyTeam và hiện được Skytrax xếp hạng là hãng hàng không 3 sao. Và ngay phía sau kia chúng ta cũng thấy một chiếc máy bay Boeing 737 của Malaysia cũng đang ngay phía sau luôn mọi người. Và đội bay thì có rất là nhiều chủng loại như Boeing 737, 777, 787 cũng có luôn. Và mạng lưới đường bay thì rất là nhiều nội địa ở Trung Quốc. Và bây giờ thì chiếc máy bay được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của China Eastern Airlines nhé.
Ngay sau khi chiếc Boeing 737 này của cất cánh thì chúng ta sẽ quay trở lại với đường băng 25 trái, nơi một hãng hàng không cũng thường xuyên sử dụng dòng máy bay Boeing 737 tới sân bay Tân Sơn Nhất, đó là hãng hàng không Malaysia Airlines, với chặng bay từ Kuala Lumpur về đến sân bay Tân Sơn Nhất và ngược lại. Bây giờ chiếc Boeing 737 của Malaysia được lại tiến lên đường băng 25 trái. Và mình đã có rất là nhiều trải nghiệm với hãng không này, cũng có vui có, buồn có, nhưng mà chất lượng dịch vụ thì cũng đang được cải thiện rất là nhiều mọi người. Và mình nói chung là dịch vụ của hãng Malaysia Airlines cũng rất là nhiều và giá cả cũng rất là hợp lý nha mọi người. Nhìn vậy thôi chứ nó cũng không quá là mắc đâu, có những thời điểm giá cực kỳ rẻ luôn và có kể cả hành lý luôn nha mọi người. Mọi người có thể thử trải nghiệm. Và mình cũng đã có rất là nhiều trải nghiệm về hãng không này có trên kênh của mình nữa. Mọi người nếu mà muốn có thể tìm kiếm lại nhé. Còn bây giờ thì chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Kuala Lumpur, Malaysia. Boeing 737-8 là một đội bay chủ lực của Malaysia Airlines. Và hãng không này ngoài Boeing 737 nữa thì hãng còn có Airbus A330-300 và Airbus A330-300 Neo nữa cơ. Và bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với đường băng 25 phải đi mọi người ha. Nơi một chiếc máy bay Airbus A321 của Bamboo Airways. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Đà Nẵng về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ mọi người thấy không, giờ cái hơn 5 giờ chiều thôi mà trời đã rất là tối rồi. Và mời mọi người chiêm ngưỡng phà hạ cánh của chiếc Airbus A321 của Bamboo Airways hạ cánh xuống sân bay Đà Nẵng nha. Từ Đà Nẵng về đến sân bay Tân Sơn Nhất nha. Và sắp tới đây mình nghe nói là hãng hàng không Bamboo Airways sẽ bắt đầu tăng thêm đội bay của mình lên thêm nhiều máy bay hơn nữa mọi người. Và hy vọng thì Bamboo Airways sẽ trở lại với đường đua hàng không với những chất lượng dịch vụ mà mình đã vốn có rồi. Và bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với khu vực ngay phía sau thôi. Chúng ta đang có một chiếc Airbus A330-300 của hãng hàng không Turkish Airlines. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và hôm nay thì hãng hàng không này thay vì sử dụng dòng máy bay Boeing 7879 Dreamliner của mình thì hãng hàng không này lại sử dụng dòng máy bay Airbus A330-300 của mình tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và hãng hàng không này hiện tại thì đang có các chặng bay kết nối giữa Việt Nam và Thổ Nhĩ Kỳ tới sân bay Istanbul, và từ Istanbul thì đi các nước châu Âu khác cũng rất là được nhiều người lựa chọn mọi người. Và bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng phà hạ cánh của chiếc Airbus A330-300 này nha. Và Thổ Nhĩ Kỳ là thủ đô là Ankara nha mọi người, chứ không phải thủ đô là Istanbul đâu nha. Istanbul là một thành phố lớn thôi, nên thế là mọi người đừng có nhầm lẫn nha. Mình trước đây cũng hay bị nhầm cái vấn đề này lắm á. Còn bây giờ thì chúng ta quay trở lại với đường băng 25 phải đi, nơi một chiếc máy bay khác của Vietnam Airlines. Và mọi người nhìn xa như thế này có đoán được cái dòng máy bay nào không? Và đây là dòng máy bay Airbus A350-900 của Vietnam Airlines. Chiếc máy bay đang về hạ cánh rồi. Và Airbus A350-900 là một trong những đội bay chủ lực tầm xa của Việt Nam, đi giả sử như đi Úc này, và đi châu Âu, đi Hàn Quốc cũng rất là nhiều, và đi Thượng Hải nữa.
Và bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng và hạ cánh của Airbus A350-900 này nha. Và điều đặc biệt đó là trên dòng máy bay Airbus A350-900 của Vietnam Airlines có triển khai Wi-Fi nha mọi người, Wi-Fi kết nối Internet đó nha. Và chỉ trên những dòng máy bay Airbus A350-900 mới có thôi, Boeing 787 chưa có luôn mọi người. Còn quay trở lại với đường băng 25 phải, nơi chúng ta có một chiếc Airbus A321 của Air Cambodia. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Campuchia về đến sân bay Tân Sơn Nhất, và đây cũng rất là hiếm hoi chúng ta sẽ thấy được chiếc Airbus A321 của hãng hàng không này. Thông thường vào ban ngày thì chúng ta sẽ thấy ATR72-500 là chính thôi, hoặc là ATR72-600 là chính. Và buổi chiều tối hoặc đầu giờ sáng thì chúng ta mới thấy những dòng máy bay Airbus A321 của hãng. Và mời mọi người chiêm ngưỡng và hạ cánh của chiếc máy bay này nha. Và một điều lưu ý nữa là sân bay mới của Phnom Penh, Campuchia là chuyển về sân bay Techno thì là nó sẽ xa hơn sân bay cũ rất là nhiều, nên theo mọi người chủ động thời gian nếu mà đi từ Campuchia về thì cũng chủ động là có thể ra sớm ở sân bay cho nó đảm bảo nha. Còn đây là ATR72-600 của Air Cambodia. Chiếc máy bay cũng đang bước vào hạ cánh, và mọi người thấy không, ATR72-600 thì hệ thống đèn nó sáng hơn, đèn có vẻ là đèn LED đó, và các hệ thống đèn cảnh báo nhìn nó cũng sáng, cũng rất là đẹp hơn so với dòng máy bay ATR72-500 đúng không mọi người. Và ATR72-600 nó cũng khác biệt hơn là hệ thống buồng lái cũng đã được số hóa hơn rất là nhiều rồi. Và bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của ATR72-600 của Air Cambodia xuống đường băng 25 phải. Và đây cũng là lần đầu tiên mình thấy hệ thống đèn cảnh báo của máy bay ATR72-600 và ban cái chập choạng tối như thế này. Nhìn đẹp đúng không mọi người? Và ngay phía sau đây chúng ta có một chiếc ATR72-500 khác cũng đang bước vào hạ cánh, và chúng ta sẽ có thể nhìn được là điểm giống nhau về điểm khác nhau của ATR72-600 và ATR72-500. Và đây là ATR72-500 của Vasco, chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Côn Đảo về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và mọi người thấy không, hai cái dòng máy bay không khác gì nhau, chỉ hệ thống đèn thì nó nhìn nó cái màu vàng, cái ATR72-600 thì đèn nó trắng hơn thôi. Còn bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng phá cánh của ATR72-500 nhé. Và ATR72 là một đội bay rất là mạnh mẽ của Việt Nam, kết nối sân bay Tân Sơn Nhất, sân bay Cần Thơ ra Côn Đảo, và các chặng bay như đi Rạch Giá cũng vậy. Còn đây là một chiếc ATR72-500 khác nhưng mà của Air Cambodia. Và chiếc máy bay này kết nối Sihanouk View của một thành phố rất là đẹp ngoài biển của Campuchia và kết nối với sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng phá hạ cánh của ATR72-500 của Air Cambodia nhé.
Như vậy là chúng ta đã thấy hai dòng máy bay ATR-72-600 và ATR-72-500 của Air Cambodia. Và ATR-72-600 là chiếc máy bay chắc là mới nhất trong đội bay của Air Cambodia mọi người. Và bây giờ thì chúng ta sẽ chập choạng tối rồi và chúng ta sẽ quay trở lại với đường băng 25 phải đi, nơi chúng ta đang có một chiếc máy bay đang bước vào hạ cánh. Bây giờ mới gần 5:30 tối thôi nha mọi người, mà trời nó đã như thế này rồi. Và đây là một chiếc Boeing 787 của Vietnam Airlines. Mọi người thấy không, đèn cái cánh cong cong của Boeing 787 rất là đặc trưng luôn. Và bây giờ thì chiếc máy bay này thực hiện chặng bay từ sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc Boeing 787 của Vietnam Airlines xuống đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất nhé. Và trời chập choạng tối rồi nên cái máy quay nó cũng bắt đầu là có hiện tượng là không bắt nét được tốt nữa mọi người, nên thấy mọi người thông cảm nhé. Và bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với đường băng 25 phải, nơi một chiếc Boeing 777-200LR của Turkmenistan. Chiếc máy bay thực hiện từ Turkmenistan về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và hãng hàng không này thì có 2 chuyến bay một tuần tới sân bay Tân Sơn Nhất, một chuyến vào tối thứ Ba và một chuyến vào chiều thứ Năm này là tới và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất. Và được sử dụng dòng máy bay Boeing 777-200 hoặc là Boeing 777-300 của mình tới và đi. Và bây giờ thì mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc máy bay Boeing 777-200LR này nhé. Và video hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi, động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận nhé. Còn bây giờ thì mình xin chào và hẹn gặp lại. Và mọi người cứ để lại bình luận đi, đừng có sợ gì cả. Mình cực kỳ trân trọng những góp ý của mọi người. Và rồi, video hôm nay đến đây kết thúc rồi nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.